Đây này, ui, tưởng là cái gì đây? Ui ôi, xong rồi. Trời ơi. Ngã luôn chỗ này rồi. Tưởng là cái chỗ này nó dễ đi mà nó khó đi cực luôn các bác. Xin chào tất cả các bác thấy vị trí này có quen hay không? Đây chính là cái con đường đang đi vào gia đình của em Tùng tại xã Tung Qua Lìn của huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu. Thực ra mà cái ngôi nhà của hai ông bà tí hon em đang làm á cũng là cùng với bản của, tức là hai ông bà là cùng với gia đình em Tùng là cùng một bản. Nên ngày hôm nay thì em cũng ở trên này có việc làm nhà cho ông bà, thì em tiện thể là em xuống ở dưới nhà em Tùng để chia sẻ một vài những cái vấn đề, đặc biệt là tiến tới cái việc làm nhà cho gia đình em Tùng á sẽ như thế nào và ra sao. Thời gian vừa rồi mẹ của em Tùng có gọi cho em là có nên, tức là có mua đất của ông nội hay không, hay là như thế nào á. Nên ngày hôm nay thì em xuống đây để chia sẻ một chút cho các bác, các cô chú anh chị cùng với em xem gia đình có tức là cấp thiết để làm nhà chưa hay như thế nào nhé các bác. Đây ngay về ở trên này là đường quốc lộ, khi mà xe máy của gia đình em Tùng hay là xe máy của em đến cái vị trí này phải để đây. Sau đó là những cái bờ rào này là những cái bờ rào của ông nội. Nên là tất cả xung quanh những chỗ mà mình thấy đất bằng bàng đây đây là đất của gia đình ông. Nên là chính là cái nền ở ngay bên này này các bác này. Ngày trước em nói nhiều lần rồi, cái nền này thì ông có nói là ngày trước là ông nói là lấy 50 triệu, về sau ông bảo là ít cũng phải được 30 triệu. Nên là em cũng không đồng ý, bởi vì là mình là bỗ, là ông nội, là bỗ của ông của gia đình em Tùng vậy mà lại bán đất cho con trai thì nó hơi vô lý, quá là vô lý luôn. Nên là em nếu mà mua thì mua cùng người khác. Nhưng mà đồng nghĩa là ở trên này kiếm một mảnh đất để mà mua cho gia đình em Tùng ấy thì cực kỳ là khó. Cho nên là vẫn phải trong quá trình chờ đợi. Nên là cái vị trí này thì cũng không có rộng lắm các bác, rất là hẹp thôi. Nhưng vừa rồi mình cũng thấy cái căn nhà, cái nền nhà của hai ông bà tí hon rồi này, nó rất nhỏ. Nên là mình phải làm nhà nhỏ thôi. Em bây giờ sẽ xuống ở bên dưới nhà của em Tùng một chút, xem là thời gian vừa qua gia đình có những cái nghĩa là bệnh tình của em Tùng, bố em Tùng có tiến triển gì hay không, hay là vẫn như cũ nha các bạn. Hôm nay không thấy ông ở đây, nếu thấy ông ở đây thì mình nói chuyện một chút. Đáng lẽ là phải cho con trai chứ không phải bán. Cái đấy là ý kiến riêng của em, không biết là ý kiến của các bạn như thế nào. Thường là bà với ông sẽ ở căn nhà này. Căn nhà này cũng rất là nhỏ thôi, nhưng mà đây là lán thôi, không phải là nhà chính gốc đâu. Nhà chính là ở trên kia. Bởi những cái con đường đi xuống khá khó khăn khi mà trời mưa như thế này. Ngày trước là gia đình cũng ở trên đường do là bố bị bệnh nên là phải bán hết tài sản để mà đi chữa bệnh cho bố. Nên là thành ra bây giờ gia đình chỉ có là xuống ở dưới khu vực ở dưới này để ở tạm ở dưới này thôi. Tuy nhiên thì cũng rất là kỳ lạ nhé. Người Mông tức là người đồng bào Mông thì khi mà có những cái lĩ mà làm lĩ xong ôi giời, con chó này làm lĩ xong thì cái căn nhà rất là khó, hầu như là không cho mọi người tháo là phải có tiền dựng lại cái bàn thờ hay sao. Mình đang nói chuyện mà cái con này nó cứ bơ vào mình về rất là nhiều lần rồi mà nó vẫn thế. Trời mưa nên là trơn quá các bác ơi. Con chó con này đẹp phết đây các bạn. Đợt vừa rồi mình đến cùng với các cô chú thì những cái cây hoa đào này nở. Còn đợt này thấy là hoa đào cũng hết rồi, hết mùa hoa đào rồi, chuẩn bị có quả thôi. Cứ vòng vèo mãi cho đến nhà này. Đấy lại không ra chợ nên là không mua được, tức là từ chỗ nhà của ông bà xuống đây thôi nên là không mua được bánh kẹo về cho các em rồi.
Cô chú ơi. Hôm nay có ở nhà không? Vâng. Chị bảo. Dạ, chị. Cô. Các con đâu hết rồi? Đi học hết rồi à? À, có mỗi bé gái ở nhà thôi đúng không? Có mỗi bé ở nhà thôi. Em Tùng thì đợt vừa rồi là đi làm rồi nha các bác nhé. Đi làm. Vậy. Chiu. Em Tùng là sau cái đợt mà giúp đỡ ông bà dọn nhà xong là đi làm rồi. Đây là căn nhà đấy. Thực ra thì căn nhà cũng không có dội nước gì, không chưa sống mưa. Ít cũng phải ở tạm được 1 năm 2 năm thì vẫn ở được. Chú đang uống gì đấy? Thuốc á? À. Con điện nó cháo thắp đèn một tí. Uống thuốc gì chưa? Thuốc sốt á? Ừ. Mấy ngày nay thấy chú đỡ một tí rồi đấy nhỉ? Không, đến đấy là ốm. Nhưng mà mấy ngày nay bệnh tình đi lại đỡ hơn chưa chú? Nhưng mà đi lại đấy đỡ hơn chưa? Không đi bên kia đi đây đi được. Ừ. Bên kia để không đi. Nhưng mà thấy đỡ hơn rồi đúng không? Ừ. À, thế là tốt rồi. Nhưng mà chú hay uống thuốc gì bây giờ ấy? Bây giờ? Vâng. Bây giờ này uống cái thuốc mình tự đi hái à? Ừ. À. Ôi dồi, đốt lửa đây khói quá. Này. Khói tùm lum lên trên nhà luôn. Cực khói luôn đấy. Chú phải uống luôn đấy. Thế vừa rồi là bố có xuống đây hỏi xem là có lấy đất không hả chú? À. Thì bố mà sau ngày bán như thế làm sao mình lấy? Nhưng mà kiếm ở ngoài thì lại khó quá nhở. Bố này bố không có tiền mua con trâu. À, bán đi mua con trâu. Ừ. Không có con trâu. bán nền đi mua con trâu. Ừ. Ôi giời. Bây giờ biết làm sao bây giờ? Mua của bố thì không thành. Bây giờ không mua thì kiếm ở đâu ra nhỉ chú nhỉ? Đúng rồi. Trên này không kiếm được đất đâu chứ? Không về sau này support. Rất là ít nói, các em đi học rồi nên là mình cũng rất là khó để mà giao tiếp luôn đấy. Thực ra thì em muốn chia sẻ cho các bác một chút là cái tình hình hiện tại cũng như là về cái vấn đề á, làm nhà là không có nền chỗ này á, thì nếu mà làm nhà thì các bác đóng góp ý kiến là nên là làm nhà gì đấy. Nếu mà cái nền này thì làm nhà khung sắt vẫn được. Tuy nhiên thì cái khung sắt á thì như những cái nhà khung sắt đấy thì vận chuyển vật liệu nó dễ. Nhưng mà đồng nghĩa là cái nhà này khi mà làm ở đây rồi á thì chả nhẽ là lúc nào cũng phải gắn bó cái chỗ đi lại đường xá như thế này, cực khó khăn như thế này đúng không các bạn? Nên là chỉ có cách như thế nào đó, kiếm đất ở đâu đó mà có thể mua được đất thì nó sẽ tốt. Còn không mua được thì thực sự mà em cũng không biết làm như thế nào nữa các bác ạ. Mong các bác sẽ đóng góp những cái ý kiến rằng là nên đi từ hướng nào, như thế nào. Bởi vì là các em đi học, em Tùng cũng đi làm tiếp chú anh Hải rồi. Nên là cũng rất khó để mà mình nói chuyện và giao tiếp với ba mẹ. Người Mông ở trên này thì cũng khác hơn chỗ người Mông của chú em. Nói tức là nói tiếng Mông á, hơi khó một chút. Đây là mẹ của em Tùng đang mai cái gì đây? Mai cái vái hay sao? Nó mò lò. Nó mò lò. Các em cho ăn xong cơm là đi học. Căn nhà rất nhỏ, đây đông người, đông con. 6-7 đứa con. 6 đứa, chính xác 6 đứa. Nên là ngủ tất cả tần tật ở đây, 2 giường. Ở bên cạnh của giường em Tùng là bên kia nữa. Quá khói luôn đấy. Pro như này, mùi khói cực kỳ luôn các bác. Các bác nhìn thấy độ đen xì chưa? Đã đủ để hiểu rồi. Bây giờ chú hôm nào hỏi xem là chỗ nào có nền bán cho mình không? Không có. Hỏi hết chưa? Không có cái nào bán rồi. Người ta không bán. Không bán.
Thế chỗ của bố bán chưa? Bố cái trên á. Và bán chưa? Chắc chưa ai lấy được đúng không? Muốn bỏ là muốn bá, không có tiền, không lấy được. Muốn định lấy tiền nhục quá. Lấy là không lấy, nhưng mà ý cháu bảo là không ai lấy đâu đúng không? Chưa ai lấy đâu, nhưng mà mình mua thì làm sao mình mua của bố như thế thì mọi người, các bác cũng chắc chắn là cháu cũng không thích. Bây giờ chả nhẽ lúc nào mình sinh con ra rồi để đất rồi bán cho con à? Đúng không? Biết là con cái lớn là vẫn phải tự kiếm thôi, nhưng mà chứ bị bệnh chứ mình mới phải bán đất đai, chứ không bị bệnh thì làm sao mình bán đâu. Mình không phải rượu chè gì đâu đúng không? Đấy. Nhưng mà rượu chè, ngày xưa chú có uống rượu không? Ngày xưa có uống rượu không chú ơi? Không uống rượu. Nhưng mà bây giờ thấy đỡ rồi đấy, bởi vì là ngày thấy mặt của chú là ngày trước là trắng bệch, bây giờ là hồng hào hơn một tí rồi. Hồng hào hơn một tí rồi, thấy cái đấy là cái tiến triển tốt. Nên các bác thấy hồng hào hơn rồi đấy, mạn mũi hồng hào hơn rồi, nên là hy vọng là một vài tháng tới sẽ có tiến triển tốt, thì lúc đấy thì mình tự làm nhà hay như nào đấy thì cũng đơn giản chú nhỉ. Và thế là cháu xuống đây thăm một chút gia đình thôi, nói chuyện một chút cái vấn đề đất thôi. Vừa rồi là vợ là đi bảo với tức là gọi điện bảo anh Hồ gọi điện đúng không? Đúng rồi. Bố bảo là đi bảo chú lấy liền, muốn bán cho chú, muốn lấy tiền đi mua con trâu, bỏ thế này. Đấy. Nên là em mới xuống đây để nói chuyện một chút. Còn các em để nhiều khi để các em như là em Tùng các thứ đi làm á, một thời gian nữa là có tiền nhiều một chút thì lúc đó thì em cũng nghĩ là sẽ, nói chung là để làm nhà thì nó cực kỳ đơn giản hơn. Còn xung quanh nhà như thế nào á cũng ở tạm được các bác. Các chú nha, chắc là con đi về, bởi vì là vâng một chết nào. Các em không ở nhà ấy thì không ăn đâu. Bọn là đi ăn cơm. Nhưng mà thôi mình bây giờ thì xuống đây một chút để cập nhật một chút cái tình hình như thế nào, cũng như là đặc biệt là cái chỗ kiểm đất như thế nào thôi. Còn để mà nói á, thì nó sẽ càng khá là dài dòng đấy. Đây ui, đây là cái gì đây? Ôi xong rồi. Trời ơi. Ngã luôn chỗ này rồi. Tưởng là cái chỗ này nó dễ đi mà nó khó đi cực luôn các bác. Bởi vì chỗ này, đất này mình dẫm vào nó lún xuống. Ở nhà bên trên chỗ này toàn là để bằng, gọi là để bằng tre, rồi là với những cái tấm tôn cũ của nhà cũ ngày trước tháo xuống để lập ở cái vị trí này. Mấy ngày mà mình leo tầm khoảng là 3 đến 4 lần cái con đường này, chắc là mình thở hồng hộc luôn. Đây như thế này thì nếu mà vận chuyển vật liệu thì không biết là nó sẽ như thế nào, hay là thả lan từ trên xuống để đi mà làm nhà. Cái vùng đất này nhé, nó nhìn sơ qua nó giống như gần giống như ở bên Hà Giang á, rất là nhiều đá, rồi là ở bên cạnh đó thì rất là dốc, khí hậu thì rất là lạnh, nên nhiều cái cực kỳ là khó chịu luôn các bạn. Mình ở không quen trên này là ở 1-2 đêm cũng ốm mất thôi. Nghỉ ngơi một lát đã, rồi em sẽ lên tiếp. Có lẽ là ngày hôm nay thì em, tức là tiện đường ấy, thì em lên xuống đây này để chia sẻ một chút đôi điều về gia đình em Tùng cũng như là những hoàn cảnh khác. Thì bây giờ em sẽ tiếp tục đi đến ở bên, tức là cũng cách đây không xa là có, em nhìn từ xa là có nhiều những cái gia đình sống
ở trên rất là cao. Nhưng mà không biết được là cái cuộc sống gia đình của họ có những cái khó khăn hay như thế nào á. Thì em sẽ đi đến đó em chia sẻ một chút cho các bác là những cái gia đình đó họ sống cao như vậy, có những cái khó khăn, đường xá đi lại sẽ như thế nào nhé. Hiện tại thì em đang đi trên một cái con đường rất là nhỏ đi vào một số những cái gia đình sống biệt lập ở trên này. Và khi mà em quan sát từ ở xa thấy những cái gia đình có vài căn nhà trên này á, nên là em cũng tò mò thắc mắc là cái cuộc sống của họ ở trên cao, và đặc biệt là đất dốc như thế này sẽ ra sao các bác. Như các bác thấy này, những cái vị trí, những cái con đường đi lại này khá là khó khăn, rất là nhỏ các bác. Quá khó đi quá các bạn. Ôi dồi ôi, trời ơi, chỗ này còn không lên nổi luôn đấy. Một mình một xe mà xích nữa không lên nổi. Cái chỗ vùng đất mà vị trí hôm nay lên á, chỗ này là thuộc xã Pìn Hồ của huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu các bác. Ở bên hình như là bên này là có những cái gia đình, nhưng mà em còn đang phân vân là không có biết là đường đi chính xác là đi từ đường nào, hay là vốn dĩ là đi từ vòng từ bên kia. Nhưng mà thấy bên này có, tưởng là có người dân ai ở chỗ này thì mình hỏi thử xem, nhưng mà lại không thấy ai ở đây cả. Nên là bây giờ chắc là em sẽ đi theo cái đường bên kia, và em theo trên kia nhé. Bên này có những cái ngôi nhà nhỏ nhỏ ấy. Em lên trên đó xem thử xem. Trời ơi, rất là đáng sợ luôn. Các bác xem kìa, có một căn nhà tít ở ngoài kìa. Bây giờ là lát nữa mình sẽ sang đấy. Tuy nhiên thì bên dưới này em thấy là không biết là chỗ này là có một căn nhà ở đây không. Thấy một cái túp lều nhỏ nhỏ ở dưới này là nhà hay là chuồng của con gì đấy, hay là con dê. Em sẽ xuống đây một chút xem này. Thực sự mà mình không hiểu sao mọi người lựa chọn những cái nơi mà sống nó cao như thế này, hay là do không có đất đai á, nên là bắt buộc phải sống như thế này để bám đất các thứ nữa. À, đây không phải là nhà đâu các bác nhé. Em bắt đầu thấy là khiếp sợ bởi những cái căn nhà mà của mọi người sống ở treo leo ở trên những cái vách cao như thế này. Thực sự rất là đáng sợ luôn đấy. Khu chỗ em đang đi vào đây là một căn nhà ở bên này nhé các bác. Vào đây hỏi thăm một chút cái cuộc sống của họ ở trên này, xem là những cái điều gì khó khăn nhất, khi lý do gì tại sao mà phải sống những cái nơi mà đất dốc như thế này. Đây các bác xem là đường đi vào nhà đây, tí tẹo cầu thôi, quá là hẻo lánh, xa xôi nữa. Đấy, nhà rồi đây. Em ơi, chào em nhá. Anh có ở nhà không? Vợ chồng có ở nhà không? Không à? Bé không mặc quần à? Em lấy cái quần cho bé mạng của anh một tí. Không có quần à? Thôi thế thì tí nữa. Chồng đi đâu rồi? Đi làm á? À. Ôi dồi, gia đình mình ở trên này xa quá nhờ. Anh qua bên này nhà một tí nhá. Thế là em mấy đứa con rồi? 2 con. 2 con à? Đây một bé đây. Bé không mặc quần nên là em không quay xuống đây này. Chú xé một cái kẹo cho con. Ở bên này còn có một nhà nữa đúng không? À. Đấy, xung quanh nhà trên này mọi người không hiểu vì sao mà chuyển được cái kia Pro lên trên này nữa. Cũng khâm phục luôn đấy các bác.
Đất bởi vì những cái con đường như thế này á, mình thấy là uốn lượt quanh co, vô cùng là khó đi luôn ấy. Đang bảo bé mặc quần một tí. Thế là đây cho hai bé cái kẹo này. Đây. Bé đi học chưa? Chưa à? Chưa đến tuổi à? Đây cho bé này. Con em mấy tuổi rồi? 2 tuổi. 2 tuổi à? Sang năm mới đi học đúng không? Ở trên này đi học là phải chở con đi từ đường này à? Đi ở dưới kia? À, em là hồi xưa là học xong lớp mấy thì lấy chồng? 14 tuổi. 14 tuổi lấy chồng á? Thế năm nay bao nhiêu tuổi rồi? 16 tuổi à? Ui ôi, 14 tuổi lấy chồng rồi. Lấy chồng sau đó hai vợ chồng làm nhà ở riêng như này. Khiếp thật các bác, ở trên này rất là xa xôi với lại hẻo lánh ạ, nên là chắc có lẽ là mọi người ở cái độ tuổi cũng không có phân biệt được là lấy tức là lấy vợ lấy chồng như thế nào á, chủ yếu là thấy thích là lấy thôi, đến tuổi là lấy thôi các bác. Ở bên trên này, cái nhà bên trên này là có ai ở nhà không nhỉ, em có để ý? Không biết à? À, em cũng rất ít nói tiếng phổ thông đúng không? Rồi ok, cảm ơn em nhá. Rất ít nói tiếng phổ thông nên là có thể mình trao đổi á, cực kỳ là khó. Ở đây không biết tại gia đình ở trên cao như này, không biết gia đình đi kéo nước ở chỗ nào. Hình như là em có để ý là vẫn có cái dây kéo nước. Nhưng mà một cái này lại khâm phục người đồng bào Mông ấy, là không hiểu lý do gì mà hầu hết nơi nào cũng sống rất là cao. Có những nơi còn tít treo leo ở trên vách núi cơ. Có thể là cũng như em đã nói nhiều rồi á, do là bám đất thôi, để bắt buộc phải sống như vậy các bác. Mặc dù là trời khá là nắng, nhưng mà em sẽ cố gắng hết mình để đưa những cái hình ảnh thiết thực nhất về cuộc sống của bà con ở vùng cao á, nó sẽ như thế nào. Đây là tiếp theo là một cái con đường đi vào một cái căn nhà ở gần đây nữa. Thì em thấy là để ý là rất nhỏ. Có thể là không biết gia đình hình như là có thể là không có xe cộ gì, cũng có thể là có nhưng mà ít đi lại á. Đây này các bác thấy này, đến nhà rồi. Ở đây là cái chuồng gà trước cửa nhà. Thấy ở đây rất là nhiều gà nhé. Mọi người ở thưa thớt như này chắc chắn sẽ nuôi rất nhiều gà luôn. Đây, thấy nhà rồi đây. Thấy nhà rồi. Anh chị ơi, có ai nhà không ạ? Có ai nhà không? Như là bếp ở bên này nhé. Có ai nhà không ạ? Rõ ràng là nghe thấy có người ở trong nhà nhé, nhưng mà gọi lại không thấy ai mở cửa. Chị ơi, hình như bên trong nhà. Chị ơi. Ở đây có những cái tức là cối xay. Chị ơi, có ở nhà không ạ? Dạ con chào bà. Dạ thưa chị thôi. Chị Bó Hải à? Chị Bó Hải. Chị Bó Hải nhóm là? Chị Bó Hải. Ồ, các chị này. Nhỏ. Chị nhỏ, các chị mua chị là? Thôi chị ta mua ta ta. Ồ, mua tê. Mua ta. À. Đi đâu rồi ạ? Lo tao đó. Rồi nó khi thao à? À, là tao nó đấy. Gia đình chị mấy bé rồi?
Mua ở tủ mi tủ. Ở tuổi từ. Ở tủ. Ờ. Ô nho nó rồi. Nó to nó Xa này. xôi như thế này. Đấy, ngày trước là gia đình dùng cái cối xay. Và có các bác là chưa biết cái này là cái gì đâu. Cái này là để xay ngô ấy các bác. Tức là tách ngô chứ nói chính xác là tách ngô. Không phải xay. Cái này là máy tách ngô bằng sức người, bằng tay á. Cái cối xay nó là cái chân tay của cái cối xay là ở đây. Quá là xa xôi, không biết được mình đi tiếp ở trên này sẽ còn có nhiều những ngôi nhà hay, tức là có những gia đình còn biệt lập xa hơn ở đây hay không nữa. Nhưng mà anh không ở nhà thì không biết có thể hỏi được không. Đấy, như này nhưng mà vẫn còn xám được chiếc xe máy ở trên này, chứng tỏ một cái điều rằng đó là cũng phải chịu khó lắm các bác, cực kỳ là chịu khó luôn. Xem bên này chút nha các bác. Hình như là trên này có một cái nguồn nước, nên là những cái gia đình vừa nãy á, gia đình vừa nãy mình đến đầu tiên á, cũng là ăn cái nguồn nước này đây, kéo từ chỗ này đi. Này, than nào. Trời ơi, sống một cái cuộc sống biệt lập như này làm sao mà có bạn bè để chơi đây. Không có luôn các bác. Các bé là tự chơi với nhau, chơi với ba mẹ. Ba mẹ ở nhà thì ba mẹ trông, còn không thì chắc có lẽ là chỉ có để các con ở nhà thôi. Không thể hỏi được, không biết được là Địch hỏi xem là bên trên này còn những ngôi nhà không, nhưng mà chắc có lẽ em sẽ phải tự kiếm xem như có không nhé các bác nhé. Bên trên này gặp mà anh ở trên này đốt lửa. Nóng lắm ấy anh. Đi cẩn thận đấy, tí là cháy xe đấy.